Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNTT Shop. Chắc hẳn là đối với các anh em kỹ thuật chúng ta thì NatPort hay còn gọi là mở port hoặc port forwarding đã không còn xa lạ nữa. Đây là cơ chế cho phép dịch vụ port của một máy chủ trong nội bộ được mở trên cổng WAN của router hoặc firewall, giúp người dùng bên ngoài có thể kết nối đến camera hoặc máy chủ của bạn. Và trong video này, hãy cùng CNTT Shop tìm hiểu cách NatPort một dịch vụ trên firewall Palo Alto sẽ như thế nào nhé. Trong video này, mình tạo một mô hình bao gồm một firewall Palo Alto kết nối trực tiếp ra Internet. Bên dưới là lớp mạng LAN. Ở đây mình sẽ cần mở port cho laptop với port dịch vụ là 3389. IP nội bộ của laptop là 172.16.16.10. IP1 giả lập là 10.10.13.35. Mình sẽ thực hiện để user bên ngoài có thể truy cập được laptop của mình thông qua dịch vụ là Remote Desktop nhé. Trước hết, chúng ta nên định nghĩa hay là tạo các object cho IP1, IP của laptop và port service để dễ sử dụng và thay đổi sau này. Các bạn vào menu Object, chọn menu Address và nhấn S ở góc bên dưới này. Mình sẽ định nghĩa cho IP1 và IP local của laptop trước. Nếu IP1 của các bạn là IP động thì lựa chọn type là FQDN và nhập domain DDNS đã đăng ký vào nhé. Tiếp theo sẽ định nghĩa cho port 3389. Ở menu Policies, các bạn chọn mục NAT và Add Rule NAT như sau. Sau khi đặt tên xong thì các bạn chuyển sang tab Original Package. Đối với suộc zone thì chúng ta sẽ chọn zone chứa cổng WAN. Ở đây của mình là zone unjust. Destination zone thì cũng sẽ là zone chứa cổng WAN các bạn nhé. Service thì là port 3389. Ở đây bạn sẽ thấy nếu chúng ta vừa tạo object thì sẽ chọn được luôn. Destination address là IP1. Tiếp tục chuyển sang tab Translate Package, chúng ta sẽ có Translate Type. Thì với đa số mô hình sẽ là Static IP thôi. Chúng ta sẽ chọn Dynamic chỉ khi nào mà có nhiều máy chủ được publish bằng FQDN và cần phải load balancing thôi. Translate Address đương nhiên sẽ là IP của máy chủ nội bộ rồi. Nếu các bạn NAT port cho camera thì nó sẽ là IP của đầu ghi. Translate port là 3389. Cuối cùng nhấn OK để lưu thôi. Sau khi xong NAT rule thì chúng ta sẽ cần phải tạo các policy để cho phép traffic từ bên ngoài truy cập vào được. Các bạn vào mục Security ngay phía trên để add policy với thông tin như sau. Tab sụp thì sẽ có sụp zone chứa cổng WAN và address là any. Nếu các bạn muốn giới hạn những IP nào được truy cập đến thì phải tạo các object chỉ định những IP đó cho sụp address nhé. Ở tab Destination thì zone sẽ là zone của cổng LAN và Destination address sẽ là WAN IP nhé. Tab Service URL Category thì chúng ta sẽ chọn Object Service là 3389 đã tạo. Cuối cùng chuyển sang tab Action, chọn Allow là xong. Các bạn đừng quên ấn Commit để lưu cấu hình lại nhé. Để đảm bảo port được mở thành công, trước hết các bạn cần kiểm tra trong local port có truy cập được không nhé.
Để kiểm tra thì có nhiều cách nhưng đơn giản nhất là sử dụng công cụ Telnet có sẵn của Windows. Các bạn chỉ cần bật Feature Telnet Client trong Control Panel và Telnet tới địa chỉ IP của máy chủ như sau. Nếu sau khi Telnet CMD không hiện ra gì thì port trong local đã hoạt động. Để check port từ ngoài Internet thì cũng có khá nhiều công cụ trên mạng. Phổ biến nhất là ping.eu. Nếu trạng thái port open tức là chúng ta đã cấu hình thành công. Sau khi port đã được nát, các bạn hoàn toàn có thể thực hiện remote desktop với địa chỉ IP1 của firewall như dưới đây. Màn hình hiển thị thông báo Verify như thế này là các bạn đã có thể sẵn sàng remote được laptop trong mạng LAN như với mô hình của mình rồi. Như vậy là mình được hướng dẫn các bạn cấu hình nắp port trên firewall Palo Alto. Cấu hình chỉ đơn giản như vậy thôi. Nếu các bạn có thắc mắc nào trong quá trình cấu hình thì để lại comment bên dưới để được CTT Shop giải đáp nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe kênh của chúng mình nhé. Chúc các bạn thành công!